Đàm Tùng Vận chỉ vào Hứa Khải và nói với mọi người, hãy nhớ, anh ấy là bạn trai của tôi. Sự chiếm hữu của cô ấy thật đáng yêu, nhìn nam chính của chúng ta tự mãn thế nào kìa. Trường quay tràn ngập tiếng cười và niềm vui, bầu không khí thật tuyệt vời. Hãy nhớ, anh ấy là bạn trai của tôi. Khoảnh khắc khiến cả trường quay bùng nổ. Trong thế giới phim trường, nơi mọi cảm xúc đều có thể là diễn xuất, thì có những khoảnh khắc chân thật đến mức không thể diễn, và câu nói của Đàm Tùng Vận hôm đó chính là một khoảnh khắc như vậy. Một ngày quay phim rất bình thường, cho đến khi mọi thứ thay đổi. Trường quay hôm ấy vẫn như mọi ngày, đạo diễn bận rộn, nhân viên tất bật, diễn viên đang chuẩn bị cho cảnh quay tiếp theo. Không khí không quá căng thẳng, nhưng cũng không quá đặc biệt, cho đến khi một khoảnh khắc nhỏ làm thay đổi tất cả. Tình huống bất ngờ nhưng lại rất tự nhiên. Trong lúc nghỉ giữa các cảnh quay, mọi người tụ lại nói chuyện, có tiếng cười, có những câu đùa vui, và như thường lệ, Hứa Khải trở thành trung tâm trêu chọc. Một vài người bắt đầu đùa, anh đẹp trai thế này, chắc có nhiều người thích lắm nhỉ, có khi hôm nay lại có thêm fan tỏ tình nữa đó. Mọi người cười, anh cũng chỉ cười nhẹ, không phản bác, không phủ nhận. Đúng lúc đó, Đàm Tùng Vận đứng gần đó, cô nghe hết, không nói gì ngay, chỉ nhìn anh một chút, rồi bất ngờ giơ tay, chỉ thẳng về phía anh, và nói, mọi người nhớ nhé, anh ấy là bạn trai của tôi. Không ai kịp phản ứng, không ai nghĩ cô sẽ nói như vậy, không có kịch bản, không có báo trước, chỉ là một câu nói bật ra từ cảm xúc thật. Một giây im lặng, rồi tiếng cười vang lên khắp nơi, có người vỗ tay, có người huýt sáo, có người còn giả vờ, sau không khí lập tức trở nên náo nhiệt. Biểu cảm của anh khi nam chính không giấu được sự tự mãn, còn Hứa Khải thì sao? Anh không nói gì ngay, chỉ đứng đó, nhìn cô, rồi cười, không phải kiểu cười lịch sự, mà là khóe môi nhếch nhẹ, ánh mắt sáng lên và một chút tự mãn, như thể cuối cùng em cũng nói rồi. Cô thì sao? Vừa mạnh mẽ, vừa đáng yêu. Sau khi nói xong, Đàm Tùng Vận cũng nhận ra mọi người đang nhìn mình. Cô hơi ngại, nhưng không rút lại lời nói, chỉ quay đi, cười nhẹ, và giả vờ như không có gì xảy ra. Nhưng ai cũng thấy tai cô hơi đỏ. Phần 8, một khoảnh khắc nhỏ nhưng nói lên tất cả. Không cần một lời tỏ tình hoành tráng, không cần một buổi công khai long trọng, chỉ một câu nói, anh ấy là bạn trai của tôi, đã đủ để xác nhận tình cảm, thể hiện sự chiếm hữu và khiến tất cả phải tan chảy. Phần 9, không khí trường quay tràn ngập niềm vui thật sự. Sau khoảnh khắc đó, mọi người không ngừng trêu chọc họ, không khí trở nên nhẹ nhàng hơn bao giờ hết, không còn là một nơi làm việc căng thẳng, mà giống như một nơi đầy tiếng cười và cảm xúc. Từ ngày hôm đó, mọi thứ thay đổi, không phải là họ thể hiện nhiều hơn, mà là họ không còn cần phải giấu nữa. Kết, một câu nói, một khoảnh khắc, một cảm xúc không thể quên. Có những khoảnh khắc không được chuẩn bị, không được sắp xếp, nhưng lại trở thành kỷ niệm đẹp nhất. Câu nói của Đàm Tùng Vận không chỉ là sự chiếm hữu đáng yêu, mà còn là một lời khẳng định rất thật, và biểu cảm của Hứa Khải chính là câu trả lời hoàn hảo nhất. Không cần nói, nhưng ai cũng hiểu anh tự hào về điều đó, và có lẽ điều khiến mọi người nhớ mãi không phải là câu nói, mà là cách họ nhìn nhau sau đó. Một ánh nhìn đủ để nói lên tất cả. Hậu trường sau câu nói đó, khi cả đoàn phim quay xe chiếu không thương tiếc, khoảnh khắc ấy vừa trôi qua, nhưng dư âm thì không hề biến mất. Ngay khi đạo diễn hô nghỉ, cả đoàn lập tức đổi vai, từ nhân viên chuyên nghiệp trở thành những fan cứng thích hóng chuyện. Một người cười lớn, vậy là tụi tôi phải gọi anh là bạn trai của Tùng Vận rồi à? Một người khác chen vào, hôm nay quay phim tình cảm chắc không cần diễn nữa nhỉ? Tiếng cười lại bùng lên. Hứa Khải vốn bình tĩnh, nhưng lần này không tránh khỏi bị vây. Mọi người cố tình hỏi cảm giác khi được công khai trước toàn đoàn thế nào. Anh nhún vai, cười nhẹ, cũng không tệ. Câu trả lời ngắn gọn, nhưng biểu cảm thì không hề khiêm tốn chút nào. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận đang cố trốn tránh. Cô quay mặt đi, giả vờ bận rộn, nhưng mọi người không để yên. Này, vừa nãy ai nói to thế nhỉ? Có ai nghe rõ không? Nói lại xem nào. Cô bật cười, đưa tay che mặt, đừng nhắc nữa mà. Nhưng càng ngại, mọi người càng trêu. Trong lúc mọi người đang ồn ào, có người để ý, Hứa Khải lặng lẽ tiến lại gần cô, không nói gì lớn, chỉ khẽ cúi xuống, nói nhỏ một câu gì đó, không ai nghe rõ. Nhưng ngay sau đó, Đàm Tùng Vận cười đỏ mặt. Khoảnh khắc đó lại khiến cả đoàn lên lần nữa. Khoảnh khắc riêng tư khi chỉ còn hai người sau buổi quay. Sau một ngày dài, đèn dần tắt, mọi người lần lượt rời đi, trường quay trở nên yên tĩnh, chỉ còn lại hai người, không còn tiếng cười ồn ào, chỉ còn sự bình yên, không còn ai trêu chọc, không còn ánh mắt xung quanh, chỉ có ánh đèn dịu, không gian tĩnh lặng và hai con người vừa trải qua một ngày đáng nhớ. Đàm Tùng Vận ngồi xuống, nhìn anh, hơi ngập ngừng. Hôm nay, em nói vậy có quá không? Một câu hỏi nhỏ, nhưng chứa đầy sự lo lắng. Câu trả lời của anh đơn giản nhưng chắc chắn. Hứa Khải không suy nghĩ lâu, anh nhìn cô, ánh mắt dịu lại. Không, một giây dừng, rồi anh nói thêm, anh thích. Sự im lặng nhưng không hề xa cách. Cô không nói gì, chỉ cúi đầu cười. Không khí trở nên rất nhẹ,
rất thật, một bước tiến nhỏ nhưng rất quan trọng. Anh bước lại gần, không nhanh, không vội, chỉ là đứng cạnh cô, khoảng cách rất gần, nhưng không khiến cô khó chịu, ngược lại rất tự nhiên. Anh khẽ nói, nếu em không nói, chắc anh cũng sẽ nói. Cô ngẩng lên, nhìn anh, ánh mắt có chút bất ngờ, không có lời tỏ tình lớn, không có hành động kịch tính, chỉ là hai người đứng cạnh nhau, trong một không gian yên tĩnh, sau một ngày đầy tiếng cười. Khi một câu nói vô tình trở thành bước ngoặt, câu nói của Đàm Tùng Vận có thể chỉ là một khoảnh khắc bộc phát, nhưng lại mở ra một cánh cửa mới, nơi họ không còn phải giấu, không còn phải né tránh, chỉ cần là chính mình khi ở cạnh nhau. Và có lẽ điều đẹp nhất không phải là tiếng cười của cả đoàn phim, mà là khoảnh khắc cuối ngày khi chỉ còn hai người và mọi cảm xúc đều trở nên thật nhất. Lần đầu họ không kìm được và thừa nhận tất cả. Sau buổi tối hôm đó, mọi thứ tưởng như đã trở lại bình thường, họ vẫn làm việc, vẫn trò chuyện, vẫn giữ khoảng cách vừa đủ, nhưng chỉ có một điều không còn giống như trước nữa. Cảm xúc không thể giấu thêm, có những ánh nhìn không còn né tránh, có những khoảnh khắc không còn cố gắng lướt qua. Mỗi lần đứng gần nhau, cả hai đều cảm nhận được trái tim mình đang phản bội lý trí. Một cảnh quay quá thật. Ngày hôm đó họ có một cảnh quay tình cảm, không quá phức tạp, chỉ là hai nhân vật đối diện nhau, nói những lời rất nhẹ, nhưng khi máy quay bật, mọi thứ trở nên khác lạ. Khi diễn xuất không còn là diễn xuất, ánh mắt của Hứa Khải không còn là của nhân vật, mà là của chính anh. Còn Đàm Tùng Vận cũng không thể giữ khoảng cách như trước, cảm xúc dâng lên, không theo kịch bản, không thể kiểm soát. Đạo diễn chưa kịp hô cắt, nhưng họ đã quên mất thế giới. Cảnh quay kết thúc, nhưng không ai nói gì, không ai cắt ngang, bởi vì họ vẫn đang nhìn nhau, không phải vì vai diễn, mà vì họ thật sự không thể rời mắt. Khoảnh khắc họ không kìm được nữa, anh bước lại gần hơn, không còn giữ khoảng cách, cô không lùi, không né, chỉ đứng đó, tim đập nhanh, lời thừa nhận không còn đường lui. Anh nói, giọng thấp, nhưng rõ, anh nghĩ, anh không thể giả vờ nữa. Một giây im lặng, cô nhìn anh, không ngạc nhiên, chỉ khẽ hỏi, giả vờ cái gì? Anh cười nhẹ, giả vờ là không thích em. Câu trả lời của cô nhẹ, nhưng đủ để thay đổi tất cả. Cô không nói ngay, chỉ nhìn anh, rồi khẽ nói, em cũng mệt rồi. Anh hơi sững lại, cô tiếp, mệt vì phải giả vờ không để ý đến anh. Nụ hôn bất ngờ, khoảnh khắc mọi thứ thay đổi hoàn toàn, không có kịch bản, không có chuẩn bị, không ai ra lệnh, không ai yêu cầu, không có ánh đèn sân khấu, chỉ có hai người và cảm xúc thật. Một bước tiến và không còn quay lại. Anh tiến thêm một bước, khoảng cách giữa họ gần đến mức có thể cảm nhận hơi thở của nhau. Cô không lùi, chỉ khẽ nhắm mắt. Nụ hôn đến rất tự nhiên, không vội vàng, không mạnh mẽ, chỉ là một nụ hôn nhẹ, nhưng đủ để xóa đi mọi khoảng cách, phá vỡ mọi giới hạn và xác nhận tất cả. Thế giới như dừng lại trong vài giây, không ai nói gì, không có tiếng động, chỉ có nhịp tim, hơi thở và cảm xúc lan tỏa. Khi họ tách ra, không còn là hai người như trước. Cô mở mắt, nhìn anh, không còn sự ngại ngùng, không còn sự né tránh, chỉ có sự chắc chắn. Một câu nói khép lại tất cả sự do dự. Anh khẽ nói, từ giờ anh không muốn giữ khoảng cách nữa. Cô mỉm cười, em cũng vậy. Kết, một khoảnh khắc nhỏ nhưng thay đổi cả câu chuyện. Nụ hôn đó không phải là cao trào của một bộ phim, mà là bước ngoặt của một mối quan hệ. Từ im lặng, né tránh và kìm nén trở thành thừa nhận, đối diện và bắt đầu. Câu chuyện của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải từ đây không còn là những khoảnh khắc vô tình, mà là một tình yêu đã được chính họ lựa chọn. Và có lẽ điều khiến khoảnh khắc đó trở nên đặc biệt không phải là nụ hôn, mà là sau tất cả những do dự, họ cuối cùng đã đủ dũng cảm để không quay đầu nữa. Sau nụ hôn hôm đó, không ai trong hai người nhắc lại, nhưng cũng không ai giả vờ như chưa từng xảy ra. Mọi thứ thay đổi một cách lặng lẽ, không cần nói ra, nhưng ai cũng cảm nhận được. Ngày hôm sau, khi quay lại trường quay, mọi thứ vẫn như cũ, nhưng cũng không còn như cũ. Ánh mắt của họ không còn né tránh, khoảng cách giữa họ không còn an toàn như trước, và điều quan trọng nhất, cả đoàn phim bắt đầu nhận ra điều gì đó. Khoảnh khắc lộ đầu tiên trong giờ nghỉ, Đàm Tùng Vận đang ngồi đọc kịch bản, rất tập trung, rất yên tĩnh. Bất ngờ Hứa Khải bước đến, không nói gì, chỉ đặt một ly nước xuống trước mặt cô, rồi rất tự nhiên nói, đừng đọc lâu quá, mắt sẽ mỏi. Một câu nói rất bình thường, nhưng cách anh nói thì không bình thường chút nào. Một người quay sang người bên cạnh, hai người họ, từ bao giờ vậy? Người kia nhún vai, chắc là từ lúc chúng ta không để ý. Khoảnh khắc họ chính thức không giấu nữa. Đỉnh điểm là vào buổi chiều hôm đó, khi cả đoàn đang chuẩn bị cho cảnh quay tiếp theo, có người vô tình trêu, hai người này diễn tình cảm quá, có cần nhập vai ngoài đời luôn không? Trước đây câu hỏi này sẽ bị lảng đi hoặc trả lời cho qua, nhưng lần này mọi thứ khác hẳn. Nam, anh là người lên tiếng trước. Hứa Khải không cười trừ, không né tránh, anh nhìn mọi người, rồi rất bình tĩnh nói, không phải nhập vai. Một giây im lặng, anh tiếp tục, là thật. Cả đoàn vỡ trận trong một khoảnh khắc, không ai nói gì, rồi ngay lập tức tiếng ồ lên vang khắp trường quay.
Cái gì cơ, tôi biết mà, cuối cùng cũng chịu nhận rồi. Tất cả ánh mắt đổ dồn về phía Đàm Tùng Vận, cô không hoảng, không ngại, chỉ khẽ mỉm cười, rồi nói, là thật, những thay đổi rõ rệt khi họ chính thức ở bên nhau. Sau khi công khai, mọi thứ không trở nên phô trương, ngược lại trở nên tự nhiên đến đáng ngạc nhiên, sự quan tâm không còn phải giấu. Trước đây, mọi hành động đều phải tiết chế, nhưng bây giờ, Hứa Khải không còn ngại chỉnh lại áo cho cô, đưa nước khi cô bận, đứng chắn nắng cho cô trong giờ nghỉ. Những hành động nhỏ nhưng khiến cả đoàn, quen mà không quen, cô cũng thay đổi dịu dàng hơn, nhưng cũng chiếm hữu hơn. Đàm Tùng Vận không còn né tránh khi đứng cạnh anh, thậm chí cô còn chủ động hơn. Khi có ai đó trêu, Hứa Khải hôm nay bận quá nhỉ, cô lập tức đáp lại, nhưng vẫn phải dành thời gian cho em. Cả đoàn ánh mắt thay đổi rõ ràng nhất, nếu có điều gì không thể giả thì đó là ánh mắt. Họ nhìn nhau, không còn là đồng nghiệp, không còn là bạn diễn, mà là người quan trọng nhất trong mắt đối phương. Những khoảnh khắc nhỏ khiến ai cũng tan chảy. Anh vô thức nắm tay cô khi chen qua đám đông, cô tựa nhẹ vào vai anh khi chờ quay. Hai người cười với nhau mà quên mất xung quanh, không cố ý thể hiện, nhưng lại khiến mọi người cảm nhận rõ ràng hơn bất cứ lời nói nào. Cả đoàn từ trêu chọc chuyển sang ủng hộ nhiệt tình. Ban đầu mọi người chỉ đùa, nhưng sau đó ai cũng nhận ra đây không phải là một mối quan hệ thoáng qua. Họ bắt đầu giúp hai người giữ khoảng không riêng, trêu nhưng không quá đà, thậm chí âm thầm ủng hộ kết. Khi tình yêu không cần phải che giấu nữa, từ một nụ hôn trong hậu trường đến một lời thừa nhận trước tất cả, Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đã đi một quãng đường không dài, nhưng đủ để thay đổi mọi thứ. Họ không còn phải né tránh ánh mắt người khác, giấu đi cảm xúc thật hay giả vờ như không quan tâm, bởi vì giờ đây họ có thể đứng cạnh nhau một cách đường đường chính chính. Và điều khiến mọi người cảm động nhất không phải là lời công khai, mà là cách họ âm thầm quan tâm, bảo vệ và chọn ở bên nhau, ngay cả khi không còn lý do nào để phải che giấu nữa.